Hi và chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ nói về cái xì la mà mình mới làm. Mình mới biết làm xì la này thôi. Ai à, cho nên nó không được đẹp lắm nên các bạn thông cảm nha. Tại vì đây là cái hũ cũ của mình. Sơ khiêu lên. Nó có một cái mùi hương gì mà mình không biết. Mình không biết đâu. Đây chính là xì la mình mới làm hồi sáng thôi. Mới làm hồi sáng thôi. Nó là dẻo lắm nè. Đó, các bạn cũng có thể thấy đây. Nó rất là dẻo. Mà nó hơi bị, nó dẻo hơn cái mà xì lăm mình đã chỉ các bạn làm hồi mà mình làm đầu tiên luôn á. Nó rất là dẻo. Mà mình chưa có đồ trang trí nên mình vẫn còn cái màu trắng. Mà mình mới vừa phơi nắng xong thì nó hơi được trong một xíu thôi, chứ nó chưa có trong lắm. Thì mình sẽ tìm thêm mấy cái gì nữa để mình có thể cho các bạn ha. Tại cái này rất là ít, bởi vậy mình sẽ chừa lại. Mình sẽ làm cái bự hơn và mình sẽ skill cho các bạn ha. Đó. Thì cái xì lăm này á thì mình làm rất là dễ luôn. Các bạn chỉ cần nước với hồ. Này mình làm 2 chai hồ bự với dung dịch râm miệng là được rồi. Đây đây là dung dịch râm miệng. Mấy cửa tiệm hút có bán cái này nên các bạn cứ vào mua, và shop cũng có nữa nha. Đó. Mà chúng ta nên làm gì đây? Chị Năm tới xì lam cho mình cái kia để mình bán, nhưng mà mình chưa bán được. Giờ sao? Giờ sao các bạn? Chị Năm tới xì lam chỉ có cái này, chị đừng có dặn em nha. Tại vì em làm xì lam mà. Ok. Rồi. Thì nó hơi sáng một xíu. Để mình bắt sáng thêm. Dạ. Tại vì nhà mình hơi tối. Mình sẽ đổ vào. Tại mình còn tiết nhân tạo nữa các bạn. Mình không biết gì luôn. Rồi. 2, 3. Ok, xong rồi. Làm cũng khá là đẹp. Đấy. Đẹp số cool luôn. Nếu mà bạn nào thích đặt tên á, đặt tên nha. Ok. Bye bye và hẹn gặp lại. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Nhấn like, share và subscribe những kênh của mình, và đừng quên nhấn vào cái nút đăng ký phía dưới và cái chuông bên cạnh để nhận những thông báo mới nhất nha. Bye.